Bạn đã xem Bậc Thầy Hóa Trang với sự tham gia của Bạch Dương và Đàm Tùng Vận chưa? Bậc Thầy Hóa Trang là một bộ phim thần tượng nơi công sở với chủ đề đặc biệt do Liuo Xingyu Film and Telecino Media sản xuất, do Pan Dinh Chen đạo diễn và các bạn diễn Bạch Dương, Đàm Tùng Vận, Ứng Hạo Minh, Giai Chao, Chu Di An và những diễn viên khác tham gia. Vở kịch được chuyển thể từ truyện tranh Làm ơn, hãy làm đẹp cho tôi. Kể câu chuyện về Trần Chân, một nhân viên bán mỹ phẩm, người đã coi mình là nữ anh hùng từ khi còn nhỏ, và Oan Y, người đứng đầu ngành trang điểm hiệu ứng đặc biệt. Họ đã gặp và yêu nhau. Vở kịch được phát sóng trên truyền hình vệ tinh Thâm Quyến vào ngày 20 tháng 11 năm 2017. Trần Chân, do Đàm Tùng, nữ anh hùng từ khi còn nhỏ, có tính cách thẳng thắn và là một nhân viên bán mỹ phẩm. Tại một buổi trình diễn thời trang, cô vô tình gặp Oan Y, do Bạch Dương thủ vai, người đứng đầu ngành trang điểm hiệu ứng đặc biệt. Điều này mở ra niềm khao khát vô tận của cô về sự nghiệp trang điểm hiệu ứng đặc biệt. Oan Y, người thề sẽ tìm mẹ ruột của mình, không có ý định điều hành công việc kinh doanh của gia đình sau khi trở về Trung Quốc mà buộc phải tham gia vào cuộc cạnh tranh tình cảm và kinh doanh với người anh cùng cha khác mẹ Vương Tiểu Thảo, do Ứng Hạo Minh thủ vai. Giai Ren đã giúp Trần Chân tiếp tục phát triển trong lĩnh vực trang điểm hiệu ứng đặc biệt, hoàn thành từng vụ án chuyên môn lãng mạn và cảm động. Hai người dần yêu nhau, còn Trần Chân phải lòng song Kian Jin, do Giai Chao thủ vai, và Sen Dung, do Giai Chao thủ vai. Chu Tử Y, Sa Tian, do Oan Yêu thủ vai, người ngưỡng mộ Vương Tiểu Thảo, và những người khác thậm chí còn gây khó dễ cho cả hai. Oan Y cuối cùng đã tìm thấy mẹ của mình, và với sự giúp đỡ của bạn gái đầu tiên Siêu Miên, người bạn tạo mẫu hiệu ứng đặc biệt Lê Di Phan, A Nan, và Trần Chân, anh đã giải quyết được khủng hoảng ở nơi làm việc và đạt được thành công. Vương Tiểu Thảo choáng váng vì ghen tị và hận thù, Oan Y đã dùng tấm lòng rộng lượng để tha thứ cho anh trai mình và hoàn thành việc chuộc lỗi. Một đám cưới ấm áp được tổ chức trong một nhà thờ nhỏ cổ kính, và hạnh phúc vốn thuộc về hai người cuối cùng cũng đã đến. Giới thiệu nhân vật, Oan Y, nam diễn viên Bạch Dương, là một bậc thầy trong lĩnh vực trang điểm hiệu ứng đặc biệt. Anh ấy tài năng và cực kỳ có năng lực, nhưng bộ mặt thật của mình đối với người khác, cho đến khi gặp Trần Chân, người không bao giờ giả vờ, anh dần cởi bỏ lớp ngụy trang và bắt đầu quá trình theo đuổi tình yêu thực sự. Trần Chân, diễn viên Đàm Tùng Vận, bán mỹ phẩm, tính cách thẳng thắn và giàu trí tưởng tượng. Cô xuất thân từ một gia đình làm y học cổ truyền Trung Quốc từ khi còn nhỏ và coi mình là nữ anh hùng. Cô ấy nghèo và lớn lên trong môi trường đơn thân, cô ấy là một đứa trẻ. Trong quá trình học hỏi và chuyên môn từ Oan Y, Trần Chân đã chuyển hóa từ một người mới vào nghề thiếu tự tin thành một phụ nữ đi làm có thể đảm nhận vai trò của chính mình. Những thay đổi tinh tế trong cảm xúc cũng xảy ra giữa hai người. Vương Tiểu Thảo, nam diễn viên Ứng Hạo Minh, tổng giám đốc tập đoàn Gmail, và ông là một vị tổng thống độc đoán, đẹp trai, mê đắm và hài hước. Anh luôn đóng vai trò là người hòa giải giữa cha và anh trai, đồng thời cũng là bến đỗ để Trần Chân tâm sự. Anh ấy đã yêu Sen Dung một cách điên cuồng hơn 20 năm, nhưng tình cờ lại vướng vào vòng xoáy tình yêu giữa Vương Nghị và Trần Chân, rồi bước vào vực thẳm. Song Kian Jin, nam diễn viên Giai Chao, là một người lạc quan với tính cách đơn giản. Anh ấy đã sợ cô đơn từ khi còn nhỏ. Anh ấy luôn phải lòng Trần Chân và luôn ở bên cạnh cô ấy. Anh ấy cũng gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống. Cuộc hành trình tình yêu giữa Trần Chân và Oan Y sau khi phát hiện ra họ yêu nhau, song Kian Jin đã chọn sự thỏa mãn và cuối cùng có được một mối quan hệ hạnh phúc. Tiểu thư giàu có được mọi người ghen tị.
Sinh ra trong một gia đình giàu có và lớn lên trong tình yêu thương của mọi người xung quanh, cô là người kiêu hãnh nhưng tốt bụng. Cô là một ác quỷ ở nơi làm việc nhưng lại dao động trong tình yêu và rơi vào mối tình tay ba rối ren. Những vướng mắc tình cảm, và cuối cùng Sen Dung rơi vào mối tình tay ba rối ren. Dung cởi bỏ lớp vỏ bọc của mình và tìm thấy tình yêu đích thực. Tóm tắt triển vọng, Trần Chân là một cô gái vô tư và thẳng thắn, thích cải trang. Trong tâm trí, anh luôn có trí tưởng tượng không kiềm chế, nhưng anh có một trái tim hào hiệp và chính trực, nhưng anh không có nơi nào để thể hiện điều đó trong cuộc sống thực. Anh không còn cách nào khác ngoài việc cống hiến tinh thần hiệp sĩ và lòng dũng cảm của mình mỗi ngày để cứu thế giới. Ngày hôm đó, trong đầu tôi say sưa với hình ảnh mộng mơ, vô tình bị chiếc xe bên cạnh tông vào, cô gái xuống xe không những phớt lờ sự an toàn của Trần Chân mà còn từ chối quan hệ tình dục với Trần Chân. Cô gái có ngoại hình ưa nhìn đã sớm tụ tập mọi người lại để làm chứng cho chính mình. Mọi người vây quanh Trần Chân vô tội và mắng mỏ anh, khiến Trần Chân, người dậy sớm đi làm, bị sếp mắng vì đi làm muộn. Trần Chân vẫn đang trong thời gian thử việc với tư cách là một cô gái bán hàng, và cuối cùng, người bạn thân nhất của cô và nữ hoàng bán hàng quầy Satian đã đến giải cứu. Là một nghệ sĩ trang điểm hiệu ứng đặc biệt nổi tiếng thế giới, Wang Y có bút danh là Iron. Hiện đang hợp tác với các đạo diễn nổi tiếng nước ngoài thực hiện một bộ phim tại Mỹ. Wang Y rất tỉ mỉ ra những sai sót nhỏ nhất. Wang Y có một nhiệm vụ quan trọng hơn khi anh ở lại Mỹ, tìm mẹ ruột của mình. Bất cứ khi nào một người bạn cung cấp cho anh ta một số thông tin không chính xác, anh ta sẽ tự mình từ chối mọi thứ và đến đích để đích thân xác định xem người được hỏi có phải là mẹ anh ta hay không. Em trai của Wang Y, Vương Tiểu Thảo, đang điều hành một trung tâm mua sắm mới ở Trung Quốc, ngày hôm đó đã gọi điện cho Wang Y từ sân thượng và đe dọa anh sẽ trở về Trung Quốc. Trần Chân đang đi ngang qua và vô tình nhìn thấy một bóng đen đứng trên cao. Anh tưởng mình đã tự sát nên vội vàng chạy tới cứu. Đầu tiên, hắn dùng lời nói đánh lạc hướng Vương Tiêu, sau đó lặng lẽ tiến về phía trước, sau đó tóm lấy hắn. Trần Chân nghĩ rằng mình đã trở thành anh hùng và Tiêu cũng vui vẻ hợp tác, khẽ cúi đầu cảm ơn vị cứu tinh của mình. Wang Y xuất hiện tại sân bay với khuôn mặt xinh đẹp và tư thế tao nhã, anh đã bị một số cô gái đuổi theo để hỏi thông tin liên lạc của họ. Vương Nghị chịu không nổi nên lịch sự từ chối, đi vào phòng tắm sau khi gọi một tách cà phê, lấy dụng cụ và bắt đầu thay đổi hình tượng một cách mạnh mẽ. Khi xuất hiện trở lại, người khác khó nhận ra anh. Mái tóc dày đã trở thành Địa Trung Hải, anh đeo kính đọc sách cải trang và mặc vest đẹp trai, giả vờ khập khiễng. Không chỉ người phục vụ cà phê không nhận ra anh mà cả những cô gái đã đuổi theo anh lúc đầu tiếp và vẫn đang canh cửa cũng không nhận ra anh. Vương Nghị nhìn thấy em trai Vương Tiêu đã đợi mình rất lâu. Anh ta quyết định giở trò đồi bại và giả vờ cầu xin. Để đuổi người đàn ông lạ mặt đi, Vương Tiểu Thảo phải lấy ra 100 nhân dân tệ. Kết quả đối phương đã lấy tiền nhưng vẫn không chịu rời đi. Vương Tiêu nhìn kỹ mới nhận ra đây chính là anh trai mình, hưng phấn ôm lấy hắn. Ngày hôm đó, một cô gái trẻ đến quầy của Trần Chân nhìn kỹ hơn và thấy rằng chính là người đã đâm anh ta vào ngày hôm đó. Cô gái muốn làm khó mình hơn nên đã ra lệnh cho Trần Chân phục vụ mình, đồng thời yêu cầu Trần Chân tô son lên mặt anh ta. Cảnh tượng này đã được nhìn thấy bởi Vương Nghị và bạn thời thơ ấu của Vương Tiêu, Sen Dung. Anh ta rất tức giận và đánh đập và làm nhục cô gái trẻ. Anh ta cũng mua phần lớn vết nhơ trên mặt Trần Chân và mang lại rất nhiều thành công cho Trần Chân. Tôi đã giành được sự. Vương Tiểu Thảo kiểm tra trung tâm thương mại và rất phấn khích khi tìm thấy cứu tinh Trần Chân của mình trước quầy.
Người phụ trách quầy bên cạnh không khỏi nhìn Trần Chân với ánh mắt ngưỡng mộ, nên sau khi tan sở, anh ấy ở lại với Trần Chân và Sa-ti-an để phụ giúp bữa tối ở trung tâm mua sắm. Người bạn tốt của họ, Song Kyeong-jin, cải trang thành bồi bàn và lẻn vào bữa tiệc tối để gặp thần tượng của mình là Vân Phi. Wang Y ghét giao du với người khác nên đã cố tình thay đổi ngoại hình, đổi tên thành Ian và tham dự bữa tối với tư cách là người tổ chức sự kiện. Cùng với người bạn Lôi Tử Phàm, một bậc thầy về hiệu ứng đặc biệt, anh đã thực hiện một hiệu ứng đặc biệt cho Vân Phi. Sau khi Vân Phi tạo kiểu xong, mọi người đều thốt lên, vẻ đẹp của nàng lại thêm một tầng bí ẩn. Người hâm mộ cuồng nhiệt đã lao lên sân khấu và ném Vân Phi xuống khiến hiện trường hỗn loạn. Trần Chân, người có ước mơ anh hùng, không quan tâm nhiều mà lao lên sân khấu cùng Kyeong-jin để cứu người. Phát hiện thi thể Vân Phi đầy máu, bà nhanh chóng gọi cảnh sát. Lúc này Vân Phi bỗng nhiên sống lại. Hóa ra mọi thứ đều do Vương Nghị lên kế hoạch để khiến chương trình trở nên lan tỏa hơn. Trần Chân, người đã phạm sai lầm lớn, đã bị ông chủ mắng mỏ nặng nề, ngoại trừ người bạn thân nhất Sa-ti-an, anh không có bạn bè. Ngược lại, những người khác lại đổ thêm dầu vào lửa và cho rằng Trần Chân tọc mạch, suýt làm hỏng bữa tối. Wang Y nghe những lời này và cảm thấy không công bằng cho Trần Chân. Anh cũng khen ngợi Trần Chân vì đã khiến chương trình thật không may, ngay khi Wang Y rời đi, Trần Chân đã bị ông chủ đầy thù hận của mình sa thải. 02. 13 năm kể từ khi ra mắt, Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa khiến anh nổi tiếng, vậy mà bây giờ Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng sẽ khiến anh nổi tiếng. Có khá nhiều bộ phim truyền hình gây được nhiều sự chú ý trong năm nay. Trước khi My Physical Education Teacher và The Hunting Ground kết thúc, Bậc Thầy Hóa Trang đã được ra mắt dù mang danh nghĩa chuyên nghiệp. Cũng là một bộ phim truyền hình về thanh xuân, một bộ phim lãng mạn và sự bổ sung của Đàm Tùng Vận khiến bộ phim này càng trở nên thú vị hơn. Nhân vật nam chính trong vở kịch là Bạch Dương, một người đàn ông tốt trong làng giải trí. Hôm nay chúng ta sẽ nói về Ứng Hạo Minh, người đóng vai Vương Tiểu. Hai anh chàng này có vẻ nam tính hơn một chút so với các bạn sinh viên năm nhất hiện nay, thực sự rất bắt mắt. Ứng Hạo Minh sinh ra ở Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang vào ngày 25 tháng 6 năm 1986. Cô tốt nghiệp trường cao đẳng nghệ thuật biểu diễn quốc tế Yonbi Bắc Kinh. Năm 2004, cô gia nhập làng giải trí với vai chính trong bộ phim truyền hình Extra 24 House. Sau đó, anh vào vai phản diện vua sói trong phim The Great Sale do Tạ Đình Phong và Phạm Băng Băng đóng chính, đóng Lục Quán Anh trong phim Võ thuật thần điêu đại hiệp với sự tham gia của Hồ Ca và Arin. Mặc dù Ứng Hạo Minh đã xuất hiện trong nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình nhưng hầu hết đều là những vai phản diện hoặc phụ nhỏ nên không thu hút được nhiều sự chú ý. Cho đến Hạo Minh đóng vai anh trai buộc tóc Lan Yuan trong bộ phim truyền hình giả tưởng cổ trang Gu Jian Kitan với sự tham gia của Lee Jae-phen và Giang Mi. Người ta nói rằng Ứng Hạo Minh đã luyện tập như điên trong thời gian nghỉ giải lao trên phim trường để tìm cách thể hiện cá tính bồng bềnh mà không mất đi vẻ ngầu của mình. Sau truyền thuyết cổ kiếm, các cuộc hẹn đóng phim của Ứng Hạo Minh dần tăng lên và anh xuất hiện trong các bộ phim truyền hình như The Ladder of Love, Lucia Fan and The House of Blau, The Best Bride và The Four. Những chàng trai nổi tiếng. Trong All Niner với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Trần Vĩ Đình năm 2016, Ứng Hạo Minh đóng vai Kitari ăn nói mượt mà. Nhân vật của anh trong vở kịch đặc biệt hài hước và đáng yêu, và anh cũng được nhiều người yêu anh ấy, và sự nổi tiếng của anh ấy ngày càng tăng, nhưng anh ấy vẫn nổi tiếng trong phim truyền hình chứ không phải với khán giả. Trong các bộ phim truyền hình trước đây,
Ứng Hạo Minh đóng 3 vai nam và 4 vai nam hoặc thậm chí là các vai phụ nhỏ hơn, nhưng vai nam chính thứ hai của Ứng Hạo Minh trong bộ phim Chuyên gia mới phát sóng gần đây một lần nữa thu hút sự chú ý của mọi người. Ở giai đoạn đầu, Vương Tiểu Thảo do Ứng Hạo Minh thủ vai là người độc đoán và ấm áp. Anh là người được nhiều cô gái muốn kết hôn. Sau đó, do hàng loạt thay đổi, ác quỷ trong lòng anh đã sinh ra và anh trở nên ích kỷ và ích kỷ. Chuỗi thay đổi này đã làm thay đổi hình tượng nhân vật của anh một cách đầy đủ và sống động, diễn xuất của anh đã được khán giả ghi nhận. Sau với Lee Wei Ji-kai để đóng vai chính trong The Ming Dynasty Gác 2. Quá trình quay bộ phim này đã hoàn thành và dự kiến sẽ sớm ra mắt mọi người. Ngoại hình của Ứng Hạo Minh trong vở kịch đẹp trai đến mức cuối cùng anh ấy đã mở ra thời kỳ hoàng kim của mình. Người ta nói Ứng Hạo Minh và Han Dong trông giống nhau. Bạn có thấy họ giống nhau không?